Chơi đi. Cá đẹp quá. Đẹp quá. Giơ lên cho ba xem cái mặt con cá. Bắt là được rồi đó. Rồi đưa mẹ bỏ vô rổ đi. Khủng long long mình có rồi. Khủng long khác đi. Sao chơi gai? Đây nè. Khủng long đó là khủng long gai đó rep. Ồ phải khủng long cánh bồm. Cánh bồm. Chú Đích đã chọn được con khủng long lâu quá, nó là khủng long nào đâu. Khủng long là chú quá. Trời ơi, mù lố rồi hả? Em mù đâu? Màu xanh đó, phải không? Má hả? Trà má hả? Thôi được rồi, ông ơi mua nhiều quá đấy.